Có phải tại mình hay hát những bài ca nên để lại người nghe những mối tình dang dở, nên chuyện ly tan chỉ là duyên là nợ mấy thơ đam mê gửi lại chúng thơ. Giá lạnh trời đông qua lại biết bao mùa, tôi sống cô liêu vì không có người tri kỷ, ưa hát nhạc buồn nên thiếu bạn tri âm. Những giọt thương sầu chảy ngược vào tim, cho thiên hạ mua vui qua tiếng cười lấy lạc. Rồi bước một mình qua phố nhỏ đường quen, sương thấm lạnh vai gầy nhạt nhòa trên má vắng. Đã mấy mùa thu cách biệt rồi, quên làm sao được cô nhắn ơi. Nụ hôn còn ấm bờ môi nhỏ, phố cũ còn đây tôi với tôi. Có người đã bảo tôi mang nhiều tội lỗi nên mãi lên đơn trôi nổi chốn phong trần. Đêm thức mình tôi tự hỏi biết bao lần, có phải tôi sinh ra trong kiếp nghèo tâm tôi tạo quá lại cơ cầu cho trọn vẹn sắc hương, hay tôi quá chân thành trong hai chữ yêu đương nên dễ nhận đau thương khi người ta gian dối. Và tôi đã quay lưng với cuộc đời xoay nổi để chọn cho mình mang nặng kiếp cầm ca. Chọn kiếp cô đơn nên biết gửi về đâu nỗi niềm tâm sự. Phố nhỏ lặng im như chìm trong giấc ngủ, hình bóng cũ chưa phai nhưng tình xưa đã chôn vùi. Những lọn tóc xuân xanh cũng buồn ruột ngấm ngùi, đêm nay lạnh trăng buồn không đến nữa để trời mây đầy ắp nỗi cô đơn. Nghe tiếng lá trở mình bên khung cửa, ngỡ tim mình đang thổn thức từng cơn. Lời ca thì dân tặng thế nhân tâm tư giữ lại mà tuổi thân phận mình. Tiếng dương cầm bỗng rơi rớt đâu đây, từng nốt nhạc đông đầy bao thương cảm. Người nhạc sĩ mượn đêm buồn ảm đạm viết bản nhạc tình dang dở lúc canh khuya. Chắc người cũng có lần nuốt lệ đắng cay nên tiếng nhạc ai bi vẫn không ngừng vang lên mãi. Cũng như tôi đã bao lần tê tái nên giọng hát buồn như tiếng ai khóc bên đường. Xin với người làm đôi bạn chí âm, dẫu có biết được ngày nào mình gặp gỡ. Người viết cho ai bản nhạc tình dang dở, ta cất tiếng nghẹn ngào nức nở hát vì ai?